Buổi sáng lẽ ra là lúc cơ thể nhẹ nhõm nhất, vậy mà với nhiều cô chú sau 60 tuổi, đó lại là lúc đôi chân nặng nề và khó bảo nhất trong ngày. Vừa đặt chân xuống nền nhà, hai bàn chân đã nặng và cứng như không phải của mình. Muốn đứng dậy phải ngồi một lúc, vịn thành giường, rồi bước đi đầu tiên cứ như phải kéo lê đôi chân. Đi từ giường ra tới bếp thôi mà thấy xa như một quãng đường dài. Nếu quý cô chú thấy trong đó có mình, xin dành cho tôi vài phút hôm nay. Vì nhiều người vẫn nghĩ chân yếu đứng lên khó là tại tuổi già hoặc tại mình lười vận động. Nhưng tôi muốn nói thẳng một điều, sau 60 tuổi, chân yếu thường không phải chỉ vì ít tập luyện. Có những cô chú ngày nào cũng chịu khó đi bộ, vậy mà đôi chân vẫn cứ teo dần, vẫn run khi đứng lên. Bởi có một chuyện xảy ra ngay từ bữa sáng, một chuyện rất ít người để ý, khiến cơ thể dù có tập luyện cũng khó giữ được cơ bắp ở đôi chân. Mà tin vui là chuyện đó sửa được. Không phải bằng thuốc, mà bằng vài món ăn quen thuộc có sẵn ngoài chợ, chuẩn bị chưa tới 10 phút mỗi sáng. Hôm nay, tôi sẽ cùng quý cô chú đi qua 5 món ăn sáng theo đúng thói quen giúp người Nhật giữ được đôi chân dẻo dai tới tận tuổi 80, 90 để nuôi cơ, giữ xương chắc và cho đôi chân đủ sức đưa mình đi mỗi ngày. Trước khi nói tới món ăn, tôi muốn quý cô chú hiểu một điều. Vì hiểu rồi thì mới thấy vì sao mấy món đơn giản lát nữa lại quan trọng đến vậy. Đôi chân của chúng ta được giữ vững nhờ cơ bắp. Nhưng có một sự thật ít ai để ý. Từ khoảng tuổi 30, cơ bắp trong người đã bắt đầu hao hụt một cách âm thầm mỗi năm. Sau tuổi 60, đà hao hụt đó nhanh hơn. Quý cô chú cứ hình dung cơ bắp giống như một khoản tiền để dành. Mỗi năm, cơ thể lại rút ra một ít. Nếu chúng ta không đều đặn gửi thêm vào, thì tới một ngày, đứng lên từ chiếc ghế, bước lên một bậc thềm hay đi chợ về cũng thấy hụt hơi, run chân. Nhiều cô chú nghĩ, vậy thì chịu khó tập luyện là được. Tập luyện đúng là rất cần thiết, nhưng ở đây có một chuyện mà tôi nghĩ quý cô chú nên biết. Khi có tuổi, cơ thể trở nên chậm nghe lời hơn với chất đạm. Nói cho dễ hiểu, cùng một miếng thịt, một quả trứng, người trẻ ăn vào thì cơ bắp bắt được tín hiệu rất nhanh để tự làm mới. Còn người lớn tuổi thì cơ thể phản ứng chậm hơn, phải cần nhiều chất đạm hơn trong mỗi bữa thì mới đủ đánh thức cơ bắp. Giống như một bếp lửa đã nguội bớt, phải thêm củi nhiều hơn thì ngọn lửa mới nhen lên được. Và đây mới là mắt xích mà gần như ai cũng bỏ quên, đó là bữa sáng. Sau một đêm dài ngủ, cơ thể đã nhịn đói suốt 8 hoặc 9 tiếng đồng hồ. Đó là lúc cơ bắp cần được tiếp thêm nguyên liệu nhất. Vậy mà bữa sáng của phần lớn người lớn tuổi lại là bữa nghèo chất đạm nhất trong ngày. Một chén cháo trắng, một ổ bánh mì không, một gói xôi, no bụng nhưng gần như không có chất đạm để nuôi dưỡng cơ bắp. Điều này không phải tôi tự nghĩ ra. Một nghiên cứu trên người cao tuổi tại Nhật do nhóm của tiến sĩ Otsuka công bố năm 2019 trên tạp chí Public Health Nutrition đã ghi lại rất rõ. Bữa sáng là bữa ít chất đạm nhất. Và nếu tính cả 3 bữa trong ngày thì cứ 10 người đàn ông lớn tuổi mới có khoảng 1 hoặc 2 người ăn đủ chất đạm ở mỗi bữa. Ở phụ nữ, con số còn thấp hơn nữa. Vài năm sau, cũng tại Nhật, nhóm nghiên cứu của bà Kinoshita công bố thêm một điều đáng chú ý vào năm 2022. Những người lớn tuổi có bữa sáng với chất đạm chất lượng tốt như trứng, sữa, đậu nành về sau ít bị yếu cơ hơn hẳn. Nghĩa là không chỉ ăn cho đủ no mà chất đạm buổi sáng phải là chất đạm tốt. Vậy nên khi quý cô chú thấy mình vẫn chịu khó đi lại mà chân vẫn yếu thì rất có thể vấn đề không nằm ở chỗ ít tập luyện mà nằm ở chỗ cả một buổi sáng đôi chân của mình không hề được tiếp thêm nguyên liệu để duy trì cơ bắp. Xương và khớp cũng vậy, chúng cũng cần được nuôi dưỡng bằng canxi, bằng những chất giúp làm dịu cơ thể từ bên trong. Và tất cả những thứ đó chúng ta hoàn toàn có thể đưa vào ngay từ bữa sáng bằng những món rất quen thuộc. Bây giờ tôi xin mời quý cô chú cùng đi qua 5 món ăn sáng đó. Vậy thì bữa sáng như thế nào mới thật sự nuôi dưỡng được cơ bắp xương khớp? Tôi muốn mượn một chút kinh nghiệm chăm sóc sức khỏe của người Nhật, những người có tuổi thọ khỏe mạnh, thuộc hàng cao nhất thế giới. Bữa sáng của họ không cầu kỳ, không đắt đỏ, nhưng có một nguyên tắc rất rõ ràng, đó là đủ chất đạm, đa dạng món ăn, nhẹ nhàng cho bụng và quan trọng nhất là đều đặn mỗi ngày. Một bữa cơm sáng kiểu Nhật thường có một chút cá hoặc trứng, một chút đậu nành, một bát súp rong biển hoặc rau củ và cơm hoặc ngũ cốc. Nhìn qua thì đơn giản, nhưng lại đủ để cơ thể có nguyên liệu ngay từ đầu ngày, thay vì chỉ có tinh bột trắng rồi để bụng đói chất đạm đến tận trưa. Tôi không có ý nói quý cô chú phải nấu y hệt như vậy, vì mâm cơm Việt mình có cái hay riêng, có món ngon riêng. Điều tâm muốn giữ lại là cái nguyên tắc phía sau, đủ đạm,
đa dạng, nhẹ nhàng, đều đặn, rồi áp dụng bằng những món rất quen thuộc, có sẵn ngoài chợ Việt mình, không cần cầu kỳ, không tốn nhiều thời gian buổi sáng. Sau đây, tôi xin giới thiệu 5 món ăn sáng như vậy. Mỗi món sẽ đảm nhiệm một vai trò riêng. Món thì bổ sung cho cơ bắp, món thì củng cố cho xương, món thì giúp cơ thể hấp thu chất đạm một cách trọn vẹn hơn. Ghép cả 5 món lại, chúng ta sẽ có một bữa sáng thật sự có ích cho đôi cha. Món đầu tiên, rất gần gũi với mọi gia đình Việt, đó là trứng. Trứng là một trong số ít loại thực phẩm có chất đạm gần như trọn vẹn nhất, cơ thể hấp thu và sử dụng được gần như toàn bộ. Trong trứng còn có một loại axit amin đặc biệt, đóng vai trò như chất công tắc, đánh thức cơ bắp bắt đầu tự làm mới sau khi ăn. Ngoài ra, lòng đỏ trứng còn là một trong số ít thực phẩm tự nhiên có chứa vitamin D, chất giúp cơ bắp hoạt động tốt hơn, đồng thời hỗ trợ cơ thể hấp thu canxi cho xương chắc khỏe. Trong bữa sáng của người Nhật, trứng cũng có mặt thường xuyên, khi thì cuộn thành từng lớp mỏng, khi thì trần lòng đào ăn kèm cơm nóng. Với quý cô chú, cách dùng đơn giản và dễ tiêu nhất là trứng luộc chín tới, lòng đào hoặc chín hẳn tùy sở thích mỗi người. Chỉ cần một quả trứng luộc mỗi sáng, cơ thể đã có thêm một phần nguyên liệu quý để nuôi dưỡng cơ bắp trong ngày. Món thứ hai cũng là món mang đậm dấu ấn của người Nhật trong bữa sáng, đó là đậu nành. Người Nhật có một bát súp đậu phụ ăn kèm cơm sáng gần như mỗi ngày, và họ dùng đậu nành lên men rất thường xuyên. Đây không phải món cầu kỳ hay xa lạ, vì với người Việt mình, đậu phụ và sữa đậu nành cũng đã quá quen thuộc từ bao đời nay. Đậu nành cho cơ thể một nguồn chất đạm thực vật chất lượng tốt, giúp bổ sung cho cơ bắp. Ngoài ra, trong đậu nành còn có một nhóm hoạt chất tự nhiên có thể góp phần hỗ trợ giữ mật độ xương, đặc biệt đáng chú ý với các cô sau tuổi mãn kinh, khi xương thường mất đi nhanh hơn giai đoạn trước đó. Với quý cô chú, có thể chọn một miếng đậu phụ nhỏ kho nhẹ hoặc hấp cùng bữa sáng, hoặc đơn giản hơn là một ly sữa đậu nành ấm. Cả hai cách đều dễ làm, dễ ăn và đã là một phần quen thuộc trong nếp sống của người Việt. Món thứ ba cũng rất dễ chuẩn bị vào buổi sáng, đó là sữa chua hoặc sữa. Trong sữa và sữa chua có một loại chất đạm dễ tiêu hóa, cơ thể hấp thu nhanh, hỗ trợ tốt cho việc bổ sung cơ bắp, đặc biệt hợp với bữa sáng khi bụng vừa qua một đêm dài chưa được nạp gì. Bên cạnh đó, sữa và sữa chua cũng là nguồn canxi quen thuộc, góp phần củng cố cho xương. Riêng sữa chua còn có thêm lợi khuẩn, hỗ trợ hệ tiêu hóa, điều khá quan trọng với người lớn tuổi khi hệ tiêu hóa thường hoạt động chậm hơn trước. Ở Nhật Bản ngày nay, sữa chua cũng đã trở thành một phần quen thuộc trong bữa sáng, dù đây là thói quen mới xuất hiện gần đây, chứ không phải từ xa xưa như đậu nành hay cơm. Với quý cô chú, nên ưu tiên chọn loại sữa chua ít đường hoặc không đường. Nếu cơ thể không hợp với sữa bò, có thể thay bằng sữa đậu nành đã nói ở phần trước, cũng vẫn có được phần chất đạm cần thiết cho bữa sáng. Món thứ tư là một món rất đặc biệt vì nó là điểm gặp gỡ thú vị giữa nếp ăn của người Nhật và nếp ăn của người Việt mình. Đó là mè đen. Người Nhật có một cách dùng mè rất quen thuộc, đó là rang mè lên, giã cùng chút muối, rồi rắc lên cơm mỗi sáng. Còn ở Việt Nam mình, muối mè cũng là món ăn kèm xôi, kèm cơm, kèm cháo, đã có từ rất lâu đời. Hai nếp ăn tưởng như xa nhau, hóa ra lại gần như một. Mè đen là một trong những nguồn canxi từ thực vật đáng quý, góp phần củng cố cho xương. Trong mè đen còn có những hoạt chất tự nhiên mang tính chống oxy hóa, giúp bảo vệ tế bào trong cơ thể. Tôi xin nói rõ để quý cô chú yên tâm sử dụng đúng mức. Mè đen là một nguồn dinh dưỡng tốt trong một chế độ ăn đa dạng, chứ không phải là thứ thay thế hoàn toàn cho sữa hay các nguồn canxi khác. Cách dùng cũng rất đơn giản. Rang mè đen cho thơm, giã hoặc xay nhuyễn cùng một chút muối để trong hũ dùng dần. Mỗi sáng chỉ cần rắc một ít lên chén cơm, chén cháo hoặc gói xôi, vừa thơm ngon, vừa góp phần chăm sóc cho xương của quý cô chú. Món thứ 5, tôi tin sẽ khiến nhiều quý cô chú bất ngờ, vì đây là một món quá đỗi quen thuộc, quen đến mức ít ai nghĩ nó có liên quan gì đến chuyện nuôi dưỡng cơ bắp, xương khớp. Đó là quả chuối. Lâu nay, nhiều người chỉ nghĩ chuối ăn cho no bụng hoặc giúp dễ tiêu hóa, nhưng ít ai để ý, chuối còn cung cấp kali và vitamin B6, hai chất đóng vai trò như người trợ giúp thầm lặng phía sau. Kali giúp cân bằng điện giải trong cơ thể, hỗ trợ cho cơ bắp và hệ thần kinh hoạt động nhịp nhàng. Còn vitamin B6 lại có vai trò giúp cơ thể chuyển hóa chất đạm mình ăn vào một cách trọn vẹn hơn, để những gì quý cô chú vừa bổ sung từ trứng, từ đậu nành, từ sữa thật sự được cơ thể sử dụng đến nơi đến chốn. Ở đây, tôi cũng muốn nói thật với quý cô chú một điều. Có nhiều nơi hay nói chuối hay kali giúp hết chuột rút ban đêm. Nhưng qua nhiều nghiên cứu tổng hợp, điều này chưa thật sự có bằng chứng rõ ràng, cho nên
Tôi không muốn hứa với quý cô chú điều mà bản thân tôi cũng chưa chắc chắn. Điều tôi có thể nói chắc là chuối vẫn là một người bạn tốt cho bữa sáng, giúp cơ thể tận dụng trọn vẹn hơn phần chất đạm đã ăn vào. Cách dùng thì không gì đơn giản hơn. Một quả chuối chín, bóc vỏ là ăn được ngay, không cần chuẩn bị gì thêm. Nãy giờ tôi đã giới thiệu với quý cô chú 5 món: trứng, đậu nành hoặc đậu phụ, sữa chua hoặc sữa, mè đen và chuối. Nhưng chắc quý cô chú cũng thắc mắc, chẳng lẽ sáng nào cũng phải ăn hết cả 5 món cùng lúc? Không cần như vậy đâu. Quý cô chú chỉ cần mỗi sáng chọn khoảng 2 đến 3 món trong danh sách này, thay đổi qua lại cho đỡ ngán, miễn là có mặt đều đặn trong tuần. Xin gợi ý vài cách phối hợp đơn giản. Sáng thứ nhất, một quả trứng luộc, một ly sữa đậu nành ấm và một quả chuối trắng miệng. Sáng thứ hai, một chén cơm hoặc cháo có rắc muối mè kèm một hũ sữa chua không đường. Sáng thứ ba, một miếng đậu phụ hấp nhẹ, một quả trứng và một quả chuối. Chỉ cần đơn giản như vậy, chuẩn bị chưa tới 10 phút là bữa sáng của quý cô chú đã có đủ chất đạm, có canxi, có những chất góp phần chống viêm, đúng như nguyên tắc bữa sáng mà tôi đã nói ở phần trước. Trước khi kết thúc, tôi muốn nói rõ với quý cô chú một điều quan trọng. Những món ăn sáng này là để hỗ trợ nuôi dưỡng cơ bắp, xương khớp một cách tự nhiên, đều đặn theo thời gian, chứ không phải thuốc, và cũng không thay thế được việc thăm khám hay điều trị của bác sĩ. Nếu chân yếu xảy ra đột ngột, yếu hẳn một bên người, tê cứng kéo dài, khớp sưng nóng đỏ hoặc đau nhiều bất thường, quý cô chú nên đi khám sớm, đừng chần chừ chờ đổi bữa ăn mà tự khỏi. Ngoài ra, quý cô chú nào đang có bệnh thận hoặc đang điều trị tiểu đường nên hỏi thêm ý kiến bác sĩ trước khi tăng lượng đạm trong khẩu phần ăn để điều chỉnh cho phù hợp với tình trạng sức khỏe riêng của mình. Quý cô chú thân mến, chân yếu sau tuổi 60 không phải là một bản án, mà chỉ là một tín hiệu nhắc chúng ta chăm sóc cơ thể mình kỹ hơn một chút. Tập luyện vẫn rất cần, nhưng nếu chúng ta cho đôi chân thêm một chút nguyên liệu đúng cách ngay từ bữa sáng, thì mỗi bước đi, mỗi lần đứng lên ngồi xuống sẽ nhẹ nhàng hơn theo thời gian. Không cần làm tất cả cùng một lúc, chỉ cần bắt đầu từ ngày mai, thêm một quả trứng, một ly sữa đậu nành hay một quả chuối vào bữa sáng cũng đã là một bước nhỏ đáng quý. Vì một đôi chân khỏe mạnh không chỉ giúp quý cô chú đi lại dễ dàng mà còn giữ được sự tự chủ, tự tin bước ra ngoài, thăm con cháu, đi chợ, tập thể dục buổi sáng mà không phải phụ thuộc vào ai. Nếu quý cô chú thấy những chia sẻ hôm nay có ích, hãy để lại một bình luận, kể cho tôi nghe bữa sáng thường ngày của quý cô chú có những món gì. Đừng quên theo dõi kênh vì tôi sẽ còn tiếp tục mang đến những kiến thức chăm sóc sức khỏe thật gần gũi, thật dễ áp dụng cho quý cô chú và gia đình. Và nếu thấy nội dung này hữu ích, xin quý cô chú hãy gửi cho con cháu để họ có thể chia sẻ lại cho ông bà, cha mẹ mình. Chúc quý cô chú thật nhiều sức khỏe và luôn vững vàng trên từng bước chân.